Hang Én, hang động lớn thứ 3 trên thế giới. Với cái tên bắt nguồn từ hàng triệu con chim én làm tổ và sống trong hang, đây là điểm đến đầu tiên, cũng là bãi trại số 1 trong chuyến hành trình đến với Sơn Đòn của mình lần này. Theo mình tìm hiểu, đây cũng là con đường tiếp cận Sơn Đòn thuận tiện và dễ dàng nhất. Mời mọi người cùng theo dõi hành trình hôm nay của mình nha. Mình đang tiến vào vùng lõi của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Trong này thì sẽ không được phép sinh sống nhỉ, và sẽ chỉ có một bản làng tên là bản Đòn và có người ở thôi. Và lý do là vì người ta đã đến đấy từ những năm 90 rồi, trước khi vườn quốc gia được thành lập. Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng chào đón bọn mình với những tán cây xanh, mát lịm và đẫm mưa. Tiết trời tháng 3 vẫn còn đang se lạnh, nhưng cái lạnh nhẹ nhàng này cũng làm thứ mùi của rừng thanh thanh tươi tươi làm sao đó. Nó khó tả cực. Nói chung là mình yêu cái mùi đấy, mát mát thoảng qua mũi mỗi khi có một cơn gió đi qua. Mình sẽ di chuyển khoảng 3 tiếng để đến với bản Đòn, và khi mà đến bản Đòn thì sẽ dừng lại nghỉ trưa. Đoạn đầu tiên sẽ là đoạn downhill, đoạn xuống dốc. Và sau khi chạm đến con sông đầu tiên thì sau đấy sẽ là 25 lần vượt sông suối. Địa hình chỗ này khá là giống với Hàm Lợi mọi người ạ. Đoàn đi luôn có người đi đầu và người chốt đoàn, cùng nhiều thành viên khác hỗ trợ. Vậy nên dù là đi trong rừng già, mình vẫn cảm thấy rất an toàn. Sau đoạn suối vừa rồi thì hình như mưa ngớt đi sao ấy. Sắp đến bản Đòn. Như này, núi xương. Sau 20 năm bảo tồn thì bây giờ Phong Nha Kẻ Bàng đã có rừng phát triển rất là tốt như thế này. Và mình đã đến với bản Đòn. Cái nhà màu vàng vàng kia là trường mà bên ông Salit xây lại sau đợt lũ 2020. Theo như mình biết thì ban đầu trường học được lập ra ở đây là để xóa mù chữ cho người lớn. Về sau thì xóa mù chữ cho người lớn xong thì mới có trường học cho trẻ con. Xong rồi kiểu mọi người cũng dựng lên một cái trường đơn sơ, nhưng mà nó bị lũ cuốn mất năm 2020 ấy. Và cái trường 2 tầng vừa rồi là được xây lại. Và xây cũng chắc kiên cố hơn, xây 2 tầng. Để một là chống nước lũ, và thứ hai là đấy cũng là nơi mà mọi người có thể tránh lũ tránh bão luôn. Ở trong này thì sẽ không có đường dây điện nước gì hết, mà mọi người sử dụng điện mặt trời, nên là nó sẽ phụ thuộc vào thời tiết. Ngoài ra thì mình nhớ không nhầm thì đến tận năm 2021 thì mới bắt đầu có sóng Viettel vào đây thì phải. Không biết tí nữa test xem có. Đây là các idol trong lòng chúng tôi những ngày này. Mỗi anh thồ một túi này lên tận 35 cân. Rồi, có 17 túi như thế này, tức là lên đến hơn 500 cân à. Đây, một cái nhà trong bản thì nó đơn sơ như vậy thôi. Em bé trong nhà này có nhiều giấy khen quá này. Lũng Đòn này, bản Đòn này là đến tận những năm 90 cái đợt chiến tranh ấy, bộ đội mình có phát hiện ra một dân tộc nữa. Tí nữa mình check lại xem tên là gì, nhưng đại loại là khi mà được phát hiện thì người ta vẫn như những người ở thời kỳ đồ đá, tức là không có quần áo và che chắn người bằng lá cây, rồi sẽ rình bắt chim ở cửa hang én như vậy để ăn. Và sau khi tìm được thì người ta mới đưa ra ngoài sinh sống, và họ mới gọi là bắt đầu phát triển, là dân tộc mới đông lên một chút. Sau một màn hỗn loạn vì bắt, nãy giờ đoàn mình phải bắt được không dưới 10 con, mười mấy con, mỗi người 2-3 con đấy. Thế thì nhân lên phải 30 con. Và anh chị bị cắn. Mình thì chưa thấy nốt bị cắn, nhưng mà cũng không biết là có an toàn không nữa. Đây là bữa trưa của mọi người hôm nay. Món cuốn. One or two is okay. 4, 5, 6, 7, no problem. Nói chung là siêu đầy đủ luôn. Nhìn nhỏ nhem này. Thì anh Dũng có bảo với bọn mình là ở đây chó nhiều hơn người. Người thì tầm 50 người, nhưng mà chó thì lên đến 200 con. Mọi người không nên cho bọn nó ăn, tại vì nếu cho một con thôi là nó sẽ gọi 199 con còn lại. Nhưng mà thông tin mới được cập nhật thì sau đợt lũ năm 2020 thì cũng có nhiều đứa bị chết đấy. Nhưng mà bây giờ chỉ còn khoảng 40 ít hơn số người. Mọi người ở đây nuôi chó rất là nhiều để kiểu bảo vệ khu vực khỏi thú, bọn nó không vào phá. Sau bữa trưa, đón chờ đoàn mình là 3 tiếng tiếp tục trekking để tới được bãi trại trong hang én. Chặng đường này vẫn như trước, chìm trong khu rừng nguyên sơ của Quảng Bình.
Sau khoảng 3 tiếng di chuyển, lối vào hang én cuối cùng cũng đã ở trước mặt bọn mình. Mình đã bắt đầu thấy cửa hang én rồi. Mình đã bắt đầu đến hang én. Đây là cửa phụ của hang én này. Nó hơi hẹp hẹp một tí. Thì nó sẽ đi vào xong rồi leo xuống bãi trại. Thì ở đây sẽ phải thay mũ bảo hiểm để đi trong hang, với cả là thêm cái đèn đường thì trong hang sẽ rất là tối. Đây là những túp lều đơn sơ. À đây, hóa ra đây chính là lều của mình thật. Này có tên Ngọc Anh ở đây. Đây chính là lều của tôi. Một chiếc lều đơn bé nhỏ. Bọn mình đã đến bãi trại ở hang én rồi. Đây là bãi trại đầu tiên trong số 3 đêm ở trong hang của bọn mình. Thì ngày đầu tiên ở hang én là hang động lớn thứ 3 trên thế giới. Và 2 đêm còn lại bọn mình sẽ ở Sơn Đòn, ở hố sụp 1 và hố sụp 2. Hôm nay thì trời cũng hơi sầm xì nên là nó không có cái ánh nắng chiếu vào như trên ảnh ấy. Nhưng mà lúc mà ngồi nhìn ở đây thì cái vòm nó rất là rộng, rất là cao và ánh sáng kiểu mờ mờ, có nhiều hơi nước sương sương nữa. Nói chung là mình đã check kỹ càng xem là chân cẳng có con vắt nào không rồi. May là không còn nữa, chưa biết thế nào nhưng hiện tại là không còn nữa và mình sẽ chuẩn bị để đi vệ sinh tắm rửa. Và ở đây đợt này mình đi là mùa đông nên là còn có cả phòng xông hơi nữa. Vào mùa hè, một bên sẽ lạnh và một bên sẽ ấm hơn một chút. Nhưng hiện tại thì cả hai bên đều rất là lạnh. Eo ơi, nãy giờ mình đi xong rồi nó đục ngầu đây này. Bọn mình có rất là nhiều món. Nhưng mà đây, khoai tây chiên này, là thịt bò xào dứa, rau cải này, sườn roti, đậu sốt cà chua và cơm. Kiểu này thì không thể nào giảm cân với thực đơn này được. Mọi người đừng hy vọng 4 ngày mà giảm cân được, 4 ngày về tăng 2 cân. Em mà đăng lên á, em share cho anh. Anh share cho 600 món một tơ nữa, em còn 600 lại nữa. Trời ơi, ở trên trần hang có một cái xô đỏ mắc kẹt. Và đấy là mức nước lũ của năm vừa rồi, năm 2020. Đại loại là mọi người ở đây khi mà thu dọn bãi trại thì để quên cái xô. Rồi khi mà quay lại thì nó đã ở trên trần hang rồi. Dã man luôn ấy. Kết thúc ngày đầu tiên của tour Sơn Đòn, cảm giác ngồi lại qua đêm trong vòng hang của hang én thật lạ lùng. Suốt cả ngày mình cứ trộn rộn cảm giác hồi hộp với Sơn Đòn. Nhưng vào lúc ngồi đây, ở bên đống lửa và cùng mọi người làm quen thêm, thứ bình yên mỗi khi được ở trong lòng thiên nhiên lại tới, khiến mình không thể không nhảy nhót trong lòng. Chưa gì là đã kết thúc ngày 1 rồi. Mình rất là hồi hộp chờ đến ngày 2. Bây giờ là tầm 9 giờ tối. Ban nãy thì bọn mình cũng đã đốt lửa trại xong rồi kiểu ngồi buôn chuyện với nhau. Sáng mai thì cần phải dậy sớm một chút. Chắc là phải tầm 6 giờ 6 rưỡi là dậy để chuẩn bị vệ sinh cá nhân. Xong rồi 7 rưỡi là bắt đầu ăn sáng và 8 rưỡi là bọn mình bắt đầu khởi hành để đi. Chắc là bây giờ mình sẽ ngồi viết vài dòng lưu bút, ghi lại những cái suy nghĩ lúc này. Xung quanh mình bây giờ là tiếng chim ấy mọi người ạ, tiếng chim én. Trong này là hang én tại vì có hàng triệu con chim én ở đây. Và bây giờ xung quanh mình đang toàn là tiếng chim, cũng như là tiếng nước chảy. Có một cái đoạn sông ở trong hang. Không biết phải nói thế nào. Mọi người về ở đây mới cảm nhận được rõ ấy.
đen đặc và nhìn như kiểu có một lớp sương mờ mờ ở trong đấy. Khả giấy tí đó.